Chào mừng bạn đến với kênh Cờ Tướng Bậy Sát. Người ta nói sau khi chơi ván cờ này, kỳ vương Tây Tạng, vương Võ Đức Tông tức đến vỡ mật, nằm liệt giường 3 tháng. Ván cờ gì mà phong thần đến vậy? Ván cờ trăm năm lừng danh. Đỏ là kỳ vương Tây Tạng Võ Đức Tông, bên đen là Trung Trình, Võ Đức Tông đi tiên. Pháo đầu đường thịch, đen đẩy binh, nhảy mã vững vàng tiếp chiều. Đỏ cũng theo mã, đen tiên phát chế nhân, lập tức xuất hoành xe. Đỏ ra trực xe, đen vèo một cái, bình xe chiếm ngay yếu lộ. Đỏ đi binh 7 tiến một chế mã, đen nhảy mã biên. Cục diện vừa ổn, đỏ tung ngay đại chiêu, thúc binh qua hạ, binh lâm thành hạ. Nước cờ này vô cùng tàn nhẫn. Đen mà mặc kệ binh này, nó sẽ chọc thẳng vào ăn mã đen. Nếu cứu mã, pháo nhà lại toang, đúng là cảnh tiến thoái lưỡng nan. Thực chiến, đen không còn cách nào, đành phải tiêu diệt. Kết quả, Võ Đức Tông ra tay không võ đức, dùng pháo nhắm mã đen, chơi đòn pháo liên hoàn, vẫn là vấn đề cũ. Đen hễ động mã là pháo bay màu, trực tiếp đánh cho đen vỡ mật. Có người nói đen bình xe bảo mã là phá được thế. Nghĩ xa rồi, đỏ đã ém sẵn nước pháo đả không đầu. Mã đen dám đạp pháo, pháo người ta còn đang nhắm xe cơ mà. Trong thực chiến, Trung Trình đổi sang tiến xe giữ mã, không thành. Muốn giữ chân mã, chẳng khác nào tự phế võ công. Đỏ thừa thế tiến pháo, răng pháo không đầu. Chiêu này ai dính cũng choáng váng. Người thường dính pháo không đầu là bay nửa cái mạng. Nhưng Trung Trình mỉm cười. Phế pháo không đầu chính là tuyệt kỹ độc môn của ông, chủ trương phản sát đường pháo. Trung Trình thúc tốt qua hạ, chơi đòn tốt đạp liên doanh. Đỏ tiến xe bắt tốt, đen tiếp tục thúc tốt, bám giết pháo đỏ không thả. Đỏ thuận thế răng pháo không đầu, đen tiến pháo đánh mã đỏ. Lúc này Võ Đức Tông chơi đòn hiểm trung cầu thắng, quyết định thí mã đổi lấy thế công. Hoành xe vừa nhấc là xông lên, nhân lúc trung lộ đen trống trải, tung đòn chí mạng. Trung Trình cũng không hề nào núng, quyết đoán diệt mã đỏ. Đỏ bình xe chiếm lộ, đen xuất xe giữ mã. Đỏ mặc kệ, lại bình xe chiếm lộ. Nước này ẩn tàng huyền cơ. Đen dám tiến xe ăn mã, đỏ xong xe chiếu là rút mất xe đen. Đen đành phải thoái pháo, tự vệ, không lo được cho mã. Nhưng xe đen vẫn bám giết mã đỏ. Võ Đức Tông dứt khoát thì thêm mã, xe tiến xuống 2. Thao tác này khiến người xem ngớ người. Ông ta muốn làm gì? Hóa ra ông muốn bình xe trước sang lộ 7, rồi tiến xe áp sát. Nước sau bình xe vào tim là sát cục bình định quán. Nhưng Trung Trình không theo bài, ăn luôn mã đỏ. Võ Đức Tông lúc này giác quan thứ 6 bỗng báo động. Thuận lợi thế này ắt có cạm bẫy. Vừa nhìn bàn cờ, ông ta lập tức hít một hơi khí lạnh. Nếu giờ bình xe trước sang lộ 7, đen có nước thí xe. Chiếu tướng ăn sĩ, xe đen chém sĩ chiếu, đỏ xuất soái. Chiếu, đen bình xe chiếu tiếp, soái đỏ lên lầu 2. Đen thoái xe chiếu, soái đỏ đành về vị. Đen lại bình xe chém xe đỏ. Kế hoạch tuyệt sát của đỏ tan thành mây khói. Võ Đức Tông vàng bộ sĩ phòng thủ. Không ngờ Trung Trình tiến thẳng xe chém sĩ chiếu tướng, không cho một chút cơ hội thở. Lúc này đỏ thấy mình bị khống chế, thoái sĩ. Đen tiến pháo chiếu, soái phải đi. Đen thoái xe chiếu là lạnh ngắt, thoái xe. Đen dùng pháo bắn xe càng lỗ. Chúng ta quay lại, đỏ chỉ có thể xuất soái ăn. Đen bình xe chiếu, soái đỏ lên lầu. Đen thoái xe, chiếu tiếp, soái đỏ về vị. Đen bình tốt áp sát tấn công. Võ Đức tưởng đen muốn bình tốt, ăn binh rồi ăn pháo. Đỏ né pháo thì mất pháo trước, đành tiến binh phòng thủ. Nếu đen bình tốt, vẫn có thể lật pháo đánh lại. Kết quả tướng quân Trung Trình cắm pháo đáy, chiếu. Đỏ không dám bay tượng xuống, nếu không pháo đen tiến thêm là trúng pháo tuyệt sát, chỉ đành thoái sĩ cản. Đen tiến xe chiếu tướng, soái đỏ lên lầu 2. Tiểu tốt của Trung Trình bỗng phát uy, soái đỏ đành về trung lộ. Người xem vừa nhìn thấy đen dường như hết chiêu, thoái xe chiếu thì soái đỏ về. Đen không dám ăn. Xe đỏ là xe bá vương, đen ăn pháo. Pháo đỏ đánh lại, vẫn là chiếu. Đen bổ sĩ là thiết môn thuyền, không bổ. Đỏ tiến xe chém sĩ, song xe cũng là tử lộ. Mọi người đều nghĩ Trung Trình sắp nhận thua. Không ngờ ông tung ra nước cờ kinh thiên động địa. Lăng không giá pháo, thiên ngoại phi tiên, trực tiếp phong thần. Khán giả sững sờ. Nước pháo này là ép cho đỏ.
Không ăn không được. Né xe. Pháo 8 thoái 1 là trùng pháo tuyệt sát. Đỏ đành nghiến răng chém pháo. Trung trình ngay lập tức. Bình xe chiếu. Xoáy đỏ lầu 1. Đen bình xe chém xe đỏ. Cục diện xoay chuyển tức thì. Lúc này đỏ còn song pháo một xe. Đen có song mã. Một xe một pháo. Còn có tiểu tốt xông vào. Ưu thế. Nghiêng hẳn về đen. Pháo sau bị tốt dí. Pháo trước bị mã nhắm. Võ Đức Tông đành liều mình. Thoái xe bắt mã đen. Muốn nước tiếp theo. Bình xe chiếu tướng rút pháo đáy của đen. Nhưng Trung Trinh không nuông chiều. Mã đạp pháo đỏ. Đỏ tiến pháo bắn mã. Vẫn muốn nhân lúc chiếu tướng rút pháo. Nhưng Trung Trinh hoàn toàn mặc kệ. Cứ thúc tốt xông lên. Đỏ theo kế hoạch. Bình xe chiếu tướng. Đen lên sĩ. Đỏ bình xe chiếu rút pháo. Trung Trinh đành đưa tướng ra. Ngay khi mọi người nghĩ đỏ sẽ thoái xe ăn pháo, Võ Đức Tông đột nhiên đứng dậy, rầm một cái, lật tung bàn cờ, phất tay áo bỏ đi. Mọi người bày cờ lại xem, mới phát hiện đỏ không dám thoái xe ăn pháo. Tốt đen có tướng giả chống lưng. Tiến thêm bước nữa là một kiếm phong hầu. Kể cả đỏ bình pháo cản, trung lộ trống, đen bình xe vào tim. Đỏ vẫn không thể nào tránh được.